có Dreamer, không có lịch trình lớn của nghệ sĩ nào, thậm chí Weibo còn hiếm hoi nằm yên, không một từ khóa hot search gây bùng nổ, nhưng chỉ vài phút sau, chỉ cần một bức ảnh, chính xác hơn là một bức ảnh trẻ con, đã khiến cả Internet như bị một cơn gió xoáy cuốn đi, và chủ nhân của bức ảnh ấy không ai khác ngoài Triệu Lệ Dĩnh, một trong những minh tinh có sức ảnh hưởng bậc nhất tại Hoa ngữ. Sự việc bắt đầu rất nhẹ nhàng, khoảng 8 giờ sáng, tài khoản Weibo của Triệu Lệ Dĩnh đăng tải một bài viết ngắn gọn, chỉ gồm vài chữ đơn giản: khi còn bé, bảo bối của mẹ, và đi kèm là một tấm ảnh chưa từng xuất hiện ở bất kỳ nơi nào, ảnh con trai cô, Tiểu Tường, lúc chỉ mới 1-2 tuổi. Trong ảnh, cậu bé đang ngồi trong một chiếc ghế nhỏ màu xanh, đôi chân mũm mĩm đung đưa không chạm đất, gương mặt bầu bĩnh, đôi mắt sáng như hai giọt nước, hàng mi dài cong vút, mái tóc mềm mềm rủ xuống trán. Cậu bé mặc một chiếc áo len màu sữa, trước ngực có in hình một chú gấu nhỏ. Trên tay cậu là một món đồ chơi bằng gỗ, có lẽ là do cậu vừa học được cách cầm và đang say sưa khám phá thế giới. Cái má lúm nhỏ xíu khi cười nhẹ, ánh mắt đầy tò mò, đôi môi cong cong mềm mại, tất cả tạo nên vẻ đáng yêu khiến trái tim người xem lập tức tan chảy. Không có bất kỳ dấu hiệu nào cho thấy cô chuẩn bị đăng ảnh, không có teaser, không có tin tức do gì, không có hoạt động quảng bá nào đi kèm, chỉ một bức ảnh. Tiếp theo là một cơn sóng thần truyền thông.